Giá vàng hôm nay mùng 9 tháng 11. Giá vàng thế giới tăng phi mã. Giá vàng thế giới rạng sáng nay ngày mùng 9 tháng 11 tăng phi mã với giá vàng giao ngay tăng 37,1 đô la Mỹ lên mức 1.712,6 USD trên ounce. Vàng tương lai giao dịch lần cuối ở mức 1.716 đô la Mỹ trên ounce, tăng 35,5 đô la Mỹ so với rạng sáng ngày trước đó. Giá kim loại quý thế giới đã chạm mốc cao nhất trong 4 tuần nhờ được thúc đẩy bởi nhu cầu trú ẩn an toàn khi thị trường tiền điện tử chứng kiến một đợt bán tháo lớn. Lo lắng trên thị trường điện tử đã gia tăng nhanh chóng khi có thông tin về một sàn giao dịch ngưng rút tiền. Điều này đã thúc đẩy nhu cầu trú ẩn an toàn trên thị trường kim loại quý. Ngoài ra, đồng đô la Mỹ giảm cũng làm gia tăng sức hấp dẫn của vàng đối với người mua nắm giữ các loại tiền tệ khác. Rạng sáng, chỉ số Mỹ đô la Index DXY đo lường biến động đồng bạc xanh với 6 đồng tiền chủ chốt EUR. Yên giảm tiếp 0,45% và trượt mốc 110. Trong báo cáo triển vọng tháng 11 của mình, Bloomberg Intelligence cho rằng vàng đang giữ mức hỗ trợ vững chắc trong khoảng từ 1.600 đến 1.700 đô la Mỹ trên ounce và có thể là kim loại đầu tiên chạm đáy. Theo chiến lược gia vĩ mô cấp cao Michael McLaughlin của Bloomberg Intelligence, sau khi tìm thấy đáy, vàng có thể tăng giá khi đồng đô la Mỹ giảm giá và sức mạnh của nó đối với vàng giảm dần. Vàng đã đạt mức cao mới tính theo đồng euro và yên vào năm 2022. Mức cao tương tự đối với vàng quy ra đồng đô la Mỹ thường là vấn đề thời gian và chúng tôi thấy quý giá là ứng cử viên hàng đầu nằm trong số các kim loại đầu tiên chạm đáy. McLaughlin viết, đà giảm của vàng sẽ chấm dứt khi Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed nới lỏng việc thắt chặt mạnh mẽ nhất trong 40 năm. Theo McLaughlin nói rằng hành động của Fed có thể đang xây dựng nền tảng cho kim loại quý này. Chu kỳ thắt chặt mạnh mẽ nhất của Fed trong khoảng 40 năm khó có thể dừng lại cho đến khi có điều gì đó phá vỡ. Và giá trái phiếu và hầu hết các loại tiền tệ giảm mạnh so với đồng đô la Mỹ có thể báo trước sự kết thúc của cuộc chơi. Chuyên gia này viết, hiện tại, thị trường đang chờ đợi báo cáo lạm phát tháng 10 của Mỹ sẽ được công bố vào ngày 11 tháng 10 tới. Nhiều ý kiến khác cho rằng, khả năng Fed bắt đầu xoay chiều chính sách và có thể tạm dừng việc tăng lãi suất sau nửa đầu năm tới có vẻ khó xảy ra bởi dự báo cho thấy lạm phát sẽ vẫn ở trên 8% và chỉ số lạm phát lõi PCE trên 6%, cao hơn 3 lần so với lạm phát mục tiêu của Fed là 2%. Công cụ dự báo lạm phát của Fed Cleveland đang ước tính chỉ số giá tiêu dùng CPI của Mỹ tăng 0,76% so với tháng trước trong tháng 10, và cho thấy lạm phát tiếp tục day dẳng trên 8% với chỉ số giá tiêu dùng hiện tại ở mức 8,09% so với cùng kỳ năm ngoái trong tháng 10 cũng như tháng 11. Theo chuyên gia phân tích Gary Wagner, vẫn còn sớm để dự đoán Fed sẽ đưa ra quyết sách gì tại cuộc họp vào ngày 14 tháng 12. Tuy nhiên, theo công cụ FedWatch của CME, xác suất gần như được chia bằng nhau giữa việc tăng lãi suất 50 hoặc 75 điểm cơ bản. Cụ thể, có 52% xác suất rằng Fed sẽ tăng lãi suất lên 50 điểm cơ bản và 48% tăng lãi suất 75 điểm cơ bản. Chuyên gia này nói thêm rằng, bất kể Fed đưa ra những hành động nào tại cuộc họp tiếp theo, thì một điều cực kỳ rõ ràng là sau 5 lần tăng lãi suất liên tiếp kể từ tháng 3, lạm phát vẫn ở trên 8%. Thêm vào đó, với những gì đã phát biểu sau cuộc họp mới đây, Chủ tịch Fed vẫn thể hiện quan điểm diều hâu, và rất khó để Fed sẽ bắt đầu tạm dừng hoặc giảm bớt việc tăng lãi suất khi họ chưa đạt được mục tiêu là giảm lạm phát đang ở mức cao trong nhiều thập kỷ. Với nhận định như vậy, vàng sẽ tiếp tục chịu áp lực trong thời gian tới và giá có thể sẽ giảm khỏi mức đỉnh 3 tuần đạt được trong phiên cuối tuần trước. Giá vàng trong nước hôm nay. Giá vàng trong nước rạng sáng hôm nay mùng 9 tháng 11 tiếp đà giảm với mức giảm cao nhất là 300.000 đồng trên lượng. Hiện tại, giá vàng trong nước đang niêm yết cụ thể như sau. Giá vàng SJC ở khu vực Hà Nội và Đà Nẵng đang là 66,2 triệu đồng lượng mua vào và 67,22 triệu đồng lượng bán ra. Tại thành phố Hồ Chí Minh, vàng SJC vẫn đang mua vào mức tương tự như ở khu vực Hà Nội và Đà Nẵng nhưng bán ra thấp hơn 20.000 đồng. Giá vàng Doji ở khu vực Hà Nội đang niêm yết ở mức 66,1 triệu đồng lượng mua vào và 67,1 triệu đồng trên lượng bán ra. Tại thành phố Hồ Chí Minh, vàng thương hiệu đang mua vào và bán ra mức tương tự như ở khu vực Hà Nội. Giá vàng Vietinbank Gold đang là 66,2 triệu đồng lượng mua vào và 67,22 triệu đồng lượng bán ra. Vàng Phú Quý SJC đang mua vào mức 66,15 triệu đồng lượng và bán ra mức 67,05 triệu đồng lượng. Với giá vàng trong nước giảm mạnh và giá vàng thế giới niêm yết tại Kitco ở mức 1.712,6 USD trên ounce tương đương gần 51,4 triệu đồng lượng nếu quy đổi theo tỷ giá Vietcombank, chưa thuế, phí,
chênh lệch giữa giá vàng trong nước và thế giới đã rút xuống khoảng 15,7 triệu đồng trên lượng.